Vui ơi, Dạ. để anh bảo này em ơi. Bây giờ anh bảo này, bây giờ mưa to như này em phải tính xem. Cái mưa to này theo anh nghĩ là ướt hết sạch sân như này là không ổn. Đấy. Thế bây giờ em tính xem nhà có cái bạn để mang ra che sân chứ không ướt hết sân. Có thấy em đi bạn. Thì em đi lấy bạn đi để hai vợ chồng đi che sân. Che sân mà không ướt hết sân này. Chết mưa gió này lo lắm các bạn ạ. Chỉ lo được ướt sân thôi. Đấy, ở đây rồi có bạn rồi. Nào, nào, hai vợ chồng. Em cầm đi, cầm để ra che sân cho nó đỡ ướt sân. Nào, đi ra. Rồi, đi. Không được. Không được. Một cái này không đủ. Hả? Một cái này không đủ vẫn bị ướt sân. Để em sang hàng xóm đi mượn thêm mấy cái nữa về nhá. Đúng rồi, được, ý kiến của em hay. Bây giờ em xem là dọc từ hàng xóm từ dưới kia lên tận trên này có bao nhiêu bạc huy động hết về đây để vợ chồng mình che cái sân này không bị ướt. Sân nhà ướt hết cả sân. Đúng rồi, mưa nhà hàng xóm ướt kệ nhà người ta, nhưng mà nhà mình là quan trọng nhất là cái sân này không được để nó ướt. Thế nhỉ? Thế đi.